Đường Lê Đức Thọ, phường 13, quận Gò Vấp. Lê Đức Thọ là mình đi từ đường Lê Văn Thọ đường Lê Đức Thọ thuộc phường 13 quận Gò Vấp.
trước ở đường ấy oanh. Đường Nguyễn Văn Lượng à.
đường. Ba cái căn. Cuối đường của những con đường này là đường Phan Văn Trị. Đường chắc. Vâng.